Chào mừng các bạn đến với video giáo dục sức khỏe từ khoa nhi ngoại tổng hợp. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về bệnh lồng ruột, một cấp cứu ngoại khoa nghiêm trọng thường gặp ở trẻ em 1. Định nghĩa lồng ruột là một cấp cứu ngoại khoa nghiêm trọng và là nguyên nhân hàng đầu gây tắc ruột ở trẻ em. Bệnh hầu như chỉ gặp ở trẻ em, nhất là trẻ nhỏ. Bệnh lồng ruột ở trẻ em là một bệnh lý nghiêm trọng liên quan đến đường ruột bao gồm ruột non và ruột già. Trong đó một đoạn ruột phía trên di chuyển và chui vào lòng đoạn ruột phía dưới, hay ngược lại, làm tắc nghẽn sự lưu thông của ruột. Khi đoạn ruột chui vào kèm theo các mạch máu cũng bị cuốn vào theo, khiến cho các mạch máu bị thắt nghẹt gây tổn thương đoạn ruột bên dưới và chảy máu. Bệnh lồng ruột ở trẻ em diễn biến rất nhanh nên nếu không được điều trị kịp thời ruột sẽ bị hoại tử dẫn đến thủng ruột gây ra viêm phúc mạc, nhiễm trùng máu gây đe dọa tính mạng. Đối với trường hợp bệnh nhẹ, bệnh chỉ xảy ra tạm thời và có thể tự hết nhưng có thể tái phát. Đa số sự tái phát bệnh diễn ra trong vòng 24 giờ đầu tiên sau khi chữa trị. Khi trẻ lớn lên, nguy cơ tái phát bệnh sẽ giảm. 2. Nguyên nhân bệnh lồng ruột. Đa số các trường hợp lồng ruột không xác định được nguyên nhân. Các yếu tố có thể cho là nguyên nhân gây ra lồng ruột ở trẻ em gồm ruột dễ co bóp bất thường trong thời kỳ trẻ chuyển từ bú sữa sang ăn dặm. Thêm vào đó, do kích thước các đoạn ruột ở trẻ em quá chênh lệch nhau nên dễ xảy ra lồng ruột. Khối u lành tính hay hiếm gặp hơn là ung thư ruột non, polyp trong lòng ruột, bệnh túi thừa mách cổ hay những đợt nhiễm bệnh gây rối loạn co bóp ruột, viêm ruột siêu vi ở người lớn. Các nguyên nhân gây ra lồng ruột là polyp hoặc khối u sẹo dính ở ruột, phẫu thuật ống tiêu hóa, bệnh lý gây ra viêm ruột như bệnh Crohn 3. Triệu chứng bệnh lồng ruột. Lồng ruột có thể chia thành 3 giai đoạn. Giai đoạn đầu của bệnh, trẻ khó chịu do co thắt dạ dày, khóc thét đột ngột, co gối lên ngực do đau bụng từng cơn, tái phát nhiều lần, bỏ bú, nôn ói nhiều lần, xanh xao, vã mồ hôi. Giai đoạn ruột bị nghẹt nghiêm trọng hơn, đi tiêu phân nhầy, máu, thỉnh thoảng cảm thấy một khối u nhô lên ở vùng dạ dày, mệt lả, tiêu chảy, sốt, mất nước. Giai đoạn muộn, ruột bắt đầu bị hoại tử, nôn liên tục, chứng bụng da lạnh, nhợt nhạt, mạch nhanh, nôn thở nhanh, nôn bún. Biến chứng. Các biến chứng có thể gặp khi điều trị tháo lồng bằng bơm hơi: viêm ruột, thủng ruột, tắc ruột hoàn toàn, hoại tử. Các biến chứng sau phẫu thuật là viêm ruột, xì miệng núi, hoại tử ruột, sốc nhiễm trùng, rối loạn nước điện dài. Nam, chế độ chăm sóc. Chế độ dinh dưỡng. Trẻ em sau tháo lồng thường có các dấu hiệu về tiêu hóa, thậm chí sau thời gian dài, các chức năng tiêu hóa mới hoạt động bình thường. Cho bé ăn uống bình thường đến khi bé trung tiện và đi ngoài được. Với trẻ đang bú, mẹ cần cho bé bú và ăn dặm bình thường, số lượng tăng dần. Đồ ăn dặm phải dễ tiêu, cháo nấu nhừ, xay nhuyễn rau và thịt cho vào cháo, tăng cường rau xanh, hạn chế chất mỡ. Trẻ mắc bệnh lồng ruột sau khi được điều trị vẫn có nguy cơ tái phát. Chăm sóc trẻ sau điều trị lồng ruột cần lưu ý, nếu trẻ đi ngoài ra máu, chướng bụng, sốt, cần đưa trẻ đến cơ sở chuyên khoa nhi để được điều trị kịp thời. Chế độ vận động. Cho trẻ vận động nhẹ nhàng, hạn chế chạy nhảy sau tháo lồng. Nếu trẻ có dấu hiệu đi ngoài ra máu, chướng bụng hoặc sốt, hãy đưa trẻ đến cơ sở chuyên khoa nhi để được điều trị kịp thời. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn like và theo dõi để cập nhật thêm nhiều nội dung hấp dẫn.